Phần 1. Kẻ vô danh bị cả thiên hạ coi thường. Có những con người sinh ra đã đứng ở rất thấp, không phải vì họ bất tài, cũng không phải vì họ lười biếng, mà vì đời chưa cần họ xuất hiện. Trong dòng chảy khắc nghiệt của lịch sử, không phải ai giỏi cũng được trọng dụng sớm. Không phải người tài nào cũng được nhìn thấy ngay từ đầu. Và Hàn Tín là một con người như thế. Hàn Tín khi còn trẻ không phải là danh tướng, không phải là mưu sĩ, cũng chẳng phải là người được ai gửi gắm kỳ vọng. Ông chỉ là một kẻ nghèo. Nghèo đến mức áo quần rách rưới, bữa đói bữa no, sáng không biết tối có cơm ăn hay không. Trong tay Hàn Tín lúc ấy không có tiền, không có quyền, không có thế lực. Thứ duy nhất ông có là tài năng quân sự. Nhưng đó lại là thứ vô dụng nhất khi không ai tin bạn. Người đời nhìn Hàn Tín bằng ánh mắt nào? Không phải ánh mắt tò mò, không phải ánh mắt nể trọng, mà là ánh mắt khinh thường. Họ cười khi thấy ông nói chuyện binh pháp. Họ lắc đầu khi thấy ông bàn việc thiên hạ. Một kẻ bụng đói, áo rách, đi chân trần thì lấy tư cách gì để nói chuyện thao lược? Trong mắt họ, Hàn Tín không phải người chưa thành công. Hàn Tín là một kẻ viển vông. Có một sự thật rất cay đắng trong đời sống này. Khi bạn chưa có vị trí, mọi lời bạn nói đều bị xem là vô nghĩa. Bạn có thể đúng, nhưng không ai nghe. Bạn có thể giỏi, nhưng không ai cần. Không phải vì bạn sai, mà vì bạn chưa đủ tầm trong mắt họ. Hàn Tín hiểu điều đó sớm hơn nhiều người khác. Nhưng hiểu không có nghĩa là dễ chịu. Có những buổi chiều, ông đứng bên vệ đường, nhìn những kẻ quyền thế cưỡi ngựa đi qua. Không ai nhìn ông, không ai chào hỏi, không ai hỏi han. Hàn Tín lúc ấy không oán đời. Nhưng ông nhớ từng ánh mắt coi thường, nhớ từng câu nói mỉa mai, nhớ từng tiếng cười nửa miệng. Không phải để trả thù, mà để không quên mình đang ở đâu. Người đời thường nhầm lẫn một điều. Họ nghĩ người tài phải luôn được tôn trọng. Nhưng lịch sử chứng minh điều ngược lại. Rất nhiều người tài chết trong vô danh, không phải vì họ kém, mà vì họ xuất hiện sai thời điểm. Hàn Tín xuất hiện trong một thời đại loạn lạc, nơi kẻ mạnh sống bằng gươm giáo, chứ không bằng tầm nhìn. Tài năng không bảo đảm cho bạn sự tôn trọng. Khi bạn chưa có vị trí, mọi lời nói đều nhẹ như gió. Đây là bài học mà bất kỳ ai trưởng thành cũng sẽ phải đối mặt. Ở tuổi 25, bạn nói, ít người nghe. Ở tuổi 30, bạn cố chứng minh nhưng vẫn bị nghi ngờ. Không phải vì bạn kém, mà vì đời chưa gọi tên bạn. Hàn Tín không nổi giận, không phản kháng, không tranh cãi với những kẻ coi thường mình. Ông lặng lẽ sống, lặng lẽ học, lặng lẽ tích lũy. Vì ông hiểu, cãi nhau với kẻ không coi trọng mình là cách nhanh nhất để tự hạ thấp bản thân. Có những trận chiến không cần thắng ngay, có những lời không cần nói vội. Nhưng chính sự im lặng đó lại đẩy Hàn Tín đến một thử thách lớn hơn. Một thử thách không chỉ lấy đi thể diện, mà suýt nữa định hình cả số phận ông. Và đó là lúc Hàn Tín phải đối mặt với nỗi nhục mà cả đời ông không bao giờ quên. Phần 2. Nỗi nhục dưới háng. Có những nỗi nhục không đến từ kẻ thù, mà đến từ những kẻ tầm thường nhất trong đám đông. Hàn Tín khi ấy vẫn chỉ là một người vô danh, không chức phận, không chỗ dựa, không ai đứng ra bảo vệ. Một ngày nọ, khi ông đi ngang qua chợ đông người, tiếng cười nói ồn ào, tiếng bước chân chen chúc. Giữa dòng người ấy, một kẻ vô lại bước ra chặn đường. Hắn nhìn Hàn Tín từ đầu đến chân, ánh mắt khinh khỉnh, miệng cười nửa miệng. Rồi hắn buông một câu nhẹ như gió, nhưng sắc như dao. Nghe nói ngươi giỏi dùng kiếm. Đám đông bắt đầu chú ý. Có người dừng lại xem, có người ghé tai cười khẽ. Hàn Tín im lặng. Kẻ kia tiếp tục, giọng mỉa mai hơn. Nếu thật sự có gan, thì giết ta ngay tại đây. Hắn dừng lại một nhịp, rồi chỉ tay xuống đất. Còn không thì chui qua háng ta. Cả đám đông bật cười, tiếng cười vang lên không ác ý, nhưng cũng không chút cảm thông. Trong khoảnh khắc ấy, mọi ánh mắt đổ dồn về phía Hàn Tín. Họ chờ đợi điều gì? Một cuộc ẩu đả, một nhát kiếm, một màn chứng minh khí phách đàn ông. Vì trong mắt họ, một kẻ mang kiếm mà không dám dùng thì không đáng làm người. Hàn Tín đứng yên, gió thổi qua chợ, bụi bay lất phất. Trong đầu ông lúc ấy không phải là sợ hãi, mà là cân nhắc. Chỉ cần một nhát kiếm, kẻ kia sẽ chết. Danh dự được giữ lại, sĩ diện được bảo toàn. Nhưng đổi lại là gì? Một mạng người, một tội danh. Một tương lai chấm dứt ngay tại đó. Hàn Tín nhìn xuống đất. Rồi ông cúi người, không một lời, không một ánh mắt phản kháng. Ông chui qua háng kẻ kia giữa tiếng cười vang của đám đông. Khoảnh khắc ấy, thể diện của một người đàn ông bị dẫm nát, không chỉ một lần, mà trước mặt rất nhiều người. Người đời sau chỉ nhớ một câu, Hàn Tín chịu nhục chui háng. Nhưng ít ai đặt mình vào khoảnh khắc đó.
Ít ai hiểu rằng để làm được điều ấy cần một thứ bản lĩnh khó hơn cả việc rút kiếm. Đó là bản lĩnh nuốt nhục. Bài học ở đây không hề dừng nghe. Có những cái nhục nếu không nuốt hôm nay, ngày mai sẽ nuốt cả đời. Hàn Tín hiểu rõ điều đó. Ông không chui qua háng vì ông hèn. Ông chui qua vì ông biết mình chưa đến lúc. Người ngoài nhìn vào chỉ thấy một kẻ nhục nhã, nhưng người hiểu chuyện sẽ thấy Hàn Tín đang bảo vệ thứ quý giá hơn danh dự. Đó là thời gian. Danh dự mất đi có thể lấy lại, nhưng thời gian mất đi không bao giờ quay lại. Có rất nhiều người trong đời này đã hủy hoại tương lai chỉ vì một phút sĩ diện, một câu nói không nuốt được, một ánh mắt không chịu nhìn, một cái tôi quá lớn để cúi đầu. Và rồi họ thắng trong khoảnh khắc, nhưng thua cả đời. Sau ngày hôm đó, Hàn Tín trở về trong im lặng, không thanh minh, không kể lể, không oán trách. Ông chỉ ghi nhớ, không phải để trả thù, mà để tự nhắc mình rằng mình vẫn đang ở đáy. Và người ở đáy phải biết nhẫn. Nhưng chính từ đây một câu hỏi lớn bắt đầu xuất hiện. Hàn Tín là kẻ hèn nhát, hay là một người đang nhẫn nhịn cho một tương lai dài hơn? Đám đông thì đã có câu trả lời của họ, còn lịch sử sẽ trả lời sau. Có một ranh giới rất mong manh giữa hèn và nhẫn. Ranh giới ấy chỉ người đi đường dài mới phân biệt được. Và để hiểu ranh giới đó, chúng ta cần bước tiếp vào nội tâm của Hàn Tín, nơi ông tự hỏi mình, ta nhịn vì sợ hãi hay vì ta đang đợi một thời điểm khác? Câu trả lời ấy nằm ở phần tiếp theo. Phần 3. Hèn nhát hay nhẫn nhịn. Sau nỗi nhục dưới háng, Hàn Tín trở thành trò cười trong mắt thiên hạ. Người ta không gọi ông bằng tên, họ gọi ông bằng một câu chuyện. À, cái kẻ chui qua háng đó mà. Chỉ một hành động, xóa sạch mọi điều khác. Không ai quan tâm ông đã sống thế nào, không ai muốn nghe ông đã nghĩ gì. Trong mắt đám đông, Hàn Tín đã được dán nhãn, kẻ hèn. Nhưng có một điều rất lạ trong đời sống. Người phán xét nhanh nhất thường là người chưa từng đi xa. Họ chỉ nhìn thấy khoảnh khắc, không nhìn thấy con đường. Họ chỉ thấy kết quả trước mắt, không hiểu cái giá phía sau. Hàn Tín thì khác. Ông là người sống với đường dài. Sau ngày hôm ấy, ông không biện minh, không giải thích rằng mình đúng, không chứng minh rằng mình có lý, bởi ông hiểu giải thích với người không muốn hiểu chỉ làm mình yếu đi. Có những đêm, Hàn Tín nằm nhìn trăng, không phải để than thân mà để hỏi chính mình, ta làm vậy là vì ta sợ. Nếu là sợ thì đó là hèn, nhưng nếu không phải sợ thì là gì? Câu trả lời nằm rất sâu trong nội tâm ông. Hàn Tín sợ chết không? Có, ai mà không sợ, nhưng nỗi sợ lớn hơn trong ông lại là một thứ khác. Sợ chết khi chưa kịp làm gì, sợ kết thúc cuộc đời trong vô danh, sợ cả đời không có cơ hội chứng minh điều mình biết là đúng. Hàn Tín hiểu rõ một điều, hèn là khi cúi đầu vì run rẩy, nhẫn là khi cúi đầu vì biết trở. Bề ngoài giống nhau nhưng bên trong hoàn toàn khác. Người hèn cúi đầu vì họ không còn lựa chọn, người nhẫn cúi đầu vì họ chủ động lựa chọn. Hàn Tín lúc ấy có thể rút kiếm, không ai ngăn ông cả, nhưng ông không làm, không phải vì ông không dám, mà vì ông không muốn đánh đổi cái nổi cả đời cho một khoảnh khắc. Trong thiên hạ có rất nhiều người thắng trong cơn nóng, một câu nói nặng, một ánh mắt khinh thường, một lời xúc phạm, và thế là bùng lên. Họ được gọi là người có khí phách. Nhưng vài năm sau, không ai còn nhớ họ là ai. Hàn Tín chọn con đường ngược lại. Ông chấp nhận bị coi thường, chấp nhận bị cười nhạo để đổi lấy một thứ, cơ hội tồn tại. Vì ông tin rằng chỉ cần còn sống thì còn ngày đứng dậy. Nhẫn không phải là trốn tránh, nhẫn là tích lực. Giống như mũi tên kéo càng sâu thì bắn càng xa, nhưng kéo chưa đủ mà đã buông thì chỉ rơi ngay trước mặt. Hàn Tín không cần thắng hôm nay, ông chỉ cần không thua cả đời. Và đó là sự khác biệt giữa người sống theo cảm xúc và người sống theo chiến lược. Người khôn không thắng trong cơn nóng, họ thắng trong những ngày dài im lặng để quan sát, im lặng để học hỏi, im lặng để hiểu mình đang đứng ở đâu. Nhưng nhẫn nhịn cũng có một cái giá, bạn sẽ bị hiểu lầm, bị gọi là yếu, bị xem thường. Hàn Tín biết điều đó và ông chấp nhận, bởi vì trong lòng ông đã có một bản đồ rất rõ ta đang đi đâu. Tuy nhiên, nhẫn nhịn một mình thì chưa đủ. Một người dù giỏi đến đâu, nếu không có đất dụng võ thì tài năng cũng sẽ khô cạn. Và rồi Hàn Tín đứng trước một lựa chọn mới. Theo ai và đi cùng ai? Một quyết định sẽ đưa ông ra khỏi bóng tối hoặc nhấn chìm ông sâu hơn. Phần 4. Theo Lưu Bang, vẫn là kẻ đứng sau, nhẫn nhịn giúp người ta sống. Nhưng sống rồi, chưa chắc đã được dùng. Hàn Tín hiểu rất rõ điều đó. Một người dù có tài đến đâu, nếu không có đất dụng võ thì sớm muộn cũng bị bào mòn bởi thời gian. Vì thế, ông cần một minh chủ,
không phải người hoàn hảo, chỉ cần người cho ông cơ hội. Lưu Bang xuất hiện trong đời Hàn Tín như một tia hy vọng mong manh. Lưu Bang không phải dòng dõi quyền quý. Ông không xuất thân cao sang, cũng chẳng phải bậc thánh nhân. Ông là một kẻ khởi nghiệp bằng 2 bàn tay trắng, thô ráp, đời thường và đầy khiếm khuyết. Nhưng Lưu Bang có một thứ rất đặc biệt. Ông ta dám dùng người. Hàn Tín nhìn thấy ở Lưu Bang một con đường, không sáng sủa, không chắc chắn, nhưng là con đường có thể đi. Thế là Hàn Tín theo Lưu Bang, không long trọng, không được mời gọi, chỉ lặng lẽ đứng vào hàng ngũ. Nhưng nghịch lý ở chỗ, theo minh chủ không có nghĩa là được trọng dụng. Hàn Tín vẫn đứng sau, không phải đứng sau kẻ khác, mà đứng sau sự nghi ngờ. Ông đề xuất kế sách, không ai nghe. Ông bàn việc binh, không ai hỏi. Trong mắt nhiều người quanh Lưu Bang, Hàn Tín chỉ là một kẻ nghèo nói chuyện lớn, một người từng chui qua háng, một cái tên không đáng tin. Danh tiếng cũ theo ông như cái bóng. Hàn Tín không nản. Ông vẫn làm việc, vẫn quan sát, vẫn học cách vận hành của một đội quân. Nhưng mỗi ngày trôi qua, niềm tin trong ông lại bị thử thách thêm một chút. Có những lúc Hàn Tín đứng trong doanh trại, nghe những kẻ kém mình được giao việc lớn, không phải vì họ giỏi hơn mà vì họ quen biết, vì họ nói năng khéo léo, vì họ có vị trí. Bài học của phần này rất đắng, đi nhầm người còn tệ hơn đi một mình. Nhưng Hàn Tín chưa chắc là đi nhầm, ông chỉ là đi chưa đúng lúc. Lưu Bang lúc ấy chưa đủ tầm để hiểu hết Hàn Tín. Một minh chủ khi còn nhỏ thường sợ người quá giỏi, không phải vì họ xấu, mà vì họ chưa đủ tự tin. Hàn Tín cảm nhận được điều đó. Ông biết, nếu ta cứ ở đây mà không được dùng thì tài năng này rồi cũng sẽ chết. Và đó là lúc ý nghĩ rời đi bắt đầu xuất hiện. Có những đêm Hàn Tín ngồi một mình, không than thở, không trách Lưu Bang. Ông chỉ tự hỏi, ta đã nhẫn đủ chưa? Ta đã chờ đủ lâu chưa? Hay ta đang lãng phí chính mình? Ở một điểm nào đó trong đời, ai cũng phải đối mặt với câu hỏi này. Tiếp tục ở lại một nơi không nhìn thấy mình, hay bước đi trong vô định. Không có đáp án đúng tuyệt đối, chỉ có cái giá mỗi người phải trả. Hàn Tín đứng giữa 2 lựa chọn. Ở lại, tiếp tục bị coi nhẹ. Rời đi có thể mất tất cả. Chỉ cần thêm một bước nữa thôi, ông sẽ rời khỏi Lưu Bang. Và nếu điều đó xảy ra, lịch sử sẽ rẽ sang một hướng khác. Bài học thứ 2 của phần này, tài năng không chết vì thiếu năng lực. Tài năng chết vì không gặp đúng người, đúng thời điểm. Hàn Tín chưa chết, nhưng ông đang cạn dần kiên nhẫn. Và chính lúc Hàn Tín chuẩn bị rời đi, một người khác đã nhìn thấy điều mà tất cả bỏ lỡ. Một người hiểu rằng nếu để Hàn Tín bước đi thì sẽ mất đi cơ hội định hình cả thiên hạ. Người đó tên là Tiêu Hà. Nhưng trước khi Tiêu Hà đuổi theo dưới trăng, Hàn Tín phải bước qua một khoảnh khắc rất mong manh, khoảnh khắc muốn buông bỏ tất cả. Câu chuyện ấy nằm ở phần tiếp theo. Phần 5, khoảnh khắc muốn rời đi. Có những thời khắc trong đời không ồn ào, không kịch tính, nhưng chỉ cần bước qua là số phận rẽ sang hướng khác. Và khoảnh khắc ấy đã đến với Hàn Tín một cách rất lặng lẽ. Đó không phải là lúc ông bị sỉ nhục, không phải khi bị coi thường, không phải lúc ý kiến bị bỏ qua, mà là khi ông mệt vì chờ đợi, mệt vì hy vọng rồi lại thất vọng, mệt vì ngày nào cũng tự nhủ, rồi sẽ tới lượt mình, nhưng ngày đó vẫn chưa đến. Trong doanh trại của Lưu Bang, Hàn Tín vẫn chỉ là một cái tên mờ nhạt. Ông có mặt, nhưng không ai cần. Ông hiểu việc, nhưng không ai hỏi. Giống như một thanh kiếm tốt bị bỏ quên trong vỏ, ngày qua ngày dần phủ bụi. Có những đêm, Hàn Tín ngồi một mình rất lâu, không uống rượu, không than thở. Ông chỉ nhìn ngọn đèn dầu lay lắt trước gió và tự hỏi, ta đang làm gì ở đây? Người ta thường nghĩ bỏ cuộc là vì yếu, nhưng sự thật thì khác. Phần lớn những người bỏ đi không phải vì họ kém, mà vì họ đã cố quá lâu mà không thấy lối ra. Hàn Tín nhớ lại quãng đường đã đi, từ kẻ nghèo đói, từ nỗi nhục dưới háng, từ những năm tháng bị coi thường, ông đã nhẫn, đã chờ, đã tin. Nhưng đến lúc này, niềm tin ấy bắt đầu mỏng như sợi chỉ. Nỗi đau lớn nhất không phải là thua thiệt, mà là cảm giác có lẽ ta đã nhầm. Nhầm người, nhầm thời điểm, nhầm con đường. Có những người đến cuối đời vẫn không biết mình nhầm ở đâu. Nhưng Hàn Tín thì khác. Ông đủ tỉnh táo để nhận ra, nếu cứ ở lại đây ta sẽ chết dần trong im lặng. Không ai giết ông cả, chỉ là không ai dùng ông. Ý nghĩ rời đi không đến như cơn bão. Nó đến rất nhẹ, nhẹ như một câu nói trong đầu. Hay là thôi, chỉ một câu thôi, nhưng đủ để làm lung lay tất cả. Rời đi nghĩa là gì? Là quay lại thân phận vô danh, là tiếp tục lang bạt, là không biết ngày mai sẽ ra sao. Nhưng ở lại cũng không khác là bao.
Ở lại mà không được dùng cũng chỉ là một dạng vô danh khác. Hàn Tín không giận Lưu Bang. Ông hiểu một minh chủ khi chưa lớn thường không đủ tự tin để đặt niềm tin vào người quá giỏi. Đó không phải ác ý, mà là giới hạn. Nhưng hiểu không có nghĩa là chấp nhận mãi. Có những lúc rời đi không phải là phản bội, mà là tự cứu mình. Đêm đó Hàn Tín thu dọn rất ít đồ, không cần mang theo nhiều, vì ông vốn dĩ chẳng có gì. Một thanh kiếm, vài bộ quần áo cũ và một quyết định chưa nói ra thành lời. Bài học của phần này: thời điểm bạn muốn bỏ cuộc nhất thường là lúc bạn sắp được nhìn thấy. Nhưng lúc đó không ai nói cho bạn biết. Bạn chỉ thấy mệt, chỉ thấy bế tắc, chỉ thấy mình đang đứng sai chỗ. Hàn Tín đứng trước cửa doanh trại. Chỉ cần bước thêm một bước, ông sẽ rời khỏi cuộc đời Lưu Bang. Và nếu ông rời đi lúc này, thiên hạ sẽ mất một danh tướng. Nhưng không ai biết điều đó. Ngay cả chính Hàn Tín. Trong bóng đêm ông quay lưng, không biết rằng ở một nơi khác có một người đang nhận ra mình sắp đánh mất điều gì. Một người đã âm thầm quan sát từ rất lâu. Một người hiểu rằng nếu Hàn Tín đi rồi, thiên hạ này sẽ rất khó định. Người đó không nói nhiều, nhưng khi đã quyết, ông sẵn sàng đuổi theo trong đêm tối. Tên ông là Tiêu Hà. Và câu chuyện ấy sẽ bắt đầu dưới một vầng trăng lặng gió. Phần 6. Tiêu Hà đuổi theo dưới trăng. Có những người trong đời không nói nhiều, không xuất hiện rầm rộ, không phô trương tầm nhìn. Nhưng khi họ hành động, lịch sử đổi hướng. Tiêu Hà là một người như thế. Trong doanh trại của Lưu Bang, Tiêu Hà không phải võ tướng, cũng không phải người cầm quân xông pha trận mạc. Ông là người giữ sổ sách, người quản hậu cần, người đứng phía sau. Nhưng chính những người đứng phía sau ấy lại nhìn thấy rõ nhất ai là người không thể thiếu. Tiêu Hà đã để ý Hàn Tín từ rất sớm, không phải vì Hàn Tín nói nhiều, mà vì Hàn Tín nói rất ít. Trong những cuộc bàn luận ồn ào, khi ai cũng tranh phần đúng, chỉ có Hàn Tín im lặng. Nhưng khi đã mở lời là nói trúng chỗ then chốt. Tiêu Hà nhận ra một điều: người này không tranh công, không cầu được nhìn thấy, nhưng nếu rời đi thì sẽ để lại khoảng trống rất lớn. Đêm ấy, khi Tiêu Hà kiểm lại danh sách quân lương, ông chợt thấy thiếu một cái tên. Hàn Tín, không báo trước, không từ biệt, chỉ lặng lẽ rời đi. Tiêu Hà đứng lặng rất lâu. Người khác có thể không hiểu, nhưng ông hiểu nếu Hàn Tín đi rồi, không chỉ mất một người mà mất đi một tương lai. Có những người đi rồi vẫn có thể tìm lại, nhưng có những người nếu để họ rời đi sẽ không bao giờ quay lại. Tiêu Hà biết Hàn Tín thuộc loại thứ hai, không chờ xin phép. Không đợi Lưu Bang quyết định, Tiêu Hà lập tức lên ngựa. Đêm đã khuya, đường dài, ánh trăng mờ trải xuống con đường đất, ngựa phi trong im lặng. Tiêu Hà đuổi theo dưới trăng. Không phải để thuyết phục bằng lời hoa mỹ, không phải để hứa hẹn vinh hoa phú quý, chỉ để giữ lại một con người xứng đáng được trọng dụng. Gió đêm thổi mạnh, áo choàng phấp phới. Trong đầu Tiêu Hà lúc ấy chỉ có một ý nghĩ: thiên hạ này không thể thiếu người đó. Cuối cùng, ông nhìn thấy Hàn Tín đang nghỉ chân bên đường, không quay đầu, không ngoái lại. Giống như một người đã quyết xong, Tiêu Hà xuống ngựa, không trách móc, không chất vấn. Ông chỉ nói một câu rất ngắn, nhưng đủ nặng để giữ một con người ở lại: thiên hạ này không có người, sẽ không xong. Hàn Tín quay lại, không phải vì câu nói hoa mỹ, mà vì ông nghe thấy trong đó sự thấu hiểu. Lần đầu tiên trong đời, có một người không nhìn ông bằng quá khứ, không nhìn ông bằng xuất thân, mà nhìn ông bằng giá trị thật. Bài học lớn của phần này: đời người không cần nhiều người hiểu, chỉ cần một người hiểu đúng, và phải đến đúng lúc. Nếu Tiêu Hà chậm một ngày, Hàn Tín đã đi xa. Nếu Tiêu Hà do dự, lịch sử đã khác. Không phải anh hùng nào cũng tự bước lên đỉnh cao. Có những người cần một bàn tay kéo họ lại đúng lúc. Tiêu Hà đưa Hàn Tín trở về. Lần này không phải với thân phận vô danh, mà với một lời tiến cử đặt cược cả sự nghiệp. Tiêu Hà nói với Lưu Bang: người này không dùng thì thôi, đã dùng phải giao binh quyền. Lưu Bang do dự, vì Hàn Tín quá giỏi, mà người quá giỏi luôn khiến kẻ đứng đầu bất an. Nhưng cuối cùng Lưu Bang gật đầu, không phải vì tin Hàn Tín, mà vì tin Tiêu Hà. Và đó là khoảnh khắc vận mệnh của Hàn Tín bắt đầu đổi hướng. Từ kẻ đứng sau bước lên sân khấu lớn, từ người bị coi thường trở thành người quyết định cục diện. Nhưng khi một con người được trao quyền lực thật sự, thì cũng là lúc họ phải đối mặt với thử thách lớn hơn tất cả, thử thách của chiến thắng. Và khi Hàn Tín đã bước lên, ông không lên từng bậc, ông lên rất cao. Phần 7. Một khi đã lên là lên rất cao. Có những con người khi còn ở đáy
Không ai nhớ đến, nhưng một khi đã bước lên thì không ai có thể làm ngơ. Hàn Tín là một người như thế. Khi Tiêu Hà tiến cử, Lưu Bang trao cho Hàn Tín binh quyền, không phải từng chút một, không thử trước rồi mới tin sau, mà là một quyết định rất lớn, giao cả vận mệnh chiến trường. Và từ khoảnh khắc ấy, con người từng bị khinh rẻ bắt đầu bước vào lịch sử. Hàn Tín cầm quân, không hô hào lớn tiếng, không phô trương uy quyền. Ông quan sát rất kỹ từng đường tiếp tế, từng thói quen của đối phương. Với ông, đánh trận không phải là liều mạng mà là tính toán. Trận đầu tiên thắng, người ta nói may mắn. Trận thứ hai thắng, người ta bắt đầu chú ý. Trận thứ ba, thứ tư vẫn thắng. Không phải thắng nhỏ mà thắng gọn, ít tổn thất, ít sai lầm. Thiên hạ bắt đầu xôn xao. Người này không phải dạng vừa. Hàn Tín bày binh bố trận như thể đã nhìn thấy trước kết cục. Ông đánh vào chỗ yếu nhất, đánh đúng lúc đối phương chủ quan, đánh khi họ không ngờ nhất, không phải dũng mãnh mà là chính xác. Có người nói, Hàn Tín đánh trận như thần, nhưng Hàn Tín hiểu, không có thần thánh, chỉ có người đã chịu nhục đủ lâu để không bao giờ muốn thua nữa. Mỗi chiến thắng là một lần thay đổi ánh mắt thiên hạ. Người từng coi thường ông, giờ bắt đầu kính nể. Người từng cười nhạo, giờ im lặng. Còn những kẻ từng đứng trên ông, giờ bắt đầu phải lắng nghe. Hàn Tín lên rất nhanh, không phải vì ông vội, mà vì ông đã chuẩn bị quá lâu, những năm tháng bị bỏ quên, những ngày im lặng, những nỗi nhục không nói ra. Tất cả đều biến thành sức bật. Bài học của phần này, người chịu nhục đủ lâu thường leo cao hơn tất cả. Không phải vì họ may mắn, mà vì họ không lãng phí đau khổ. Quân sĩ tin Hàn Tín, không phải vì ông nói hay, mà vì ông cho họ đường sống, ít hy sinh vô ích, ít quyết định cảm tính. Trong thời loạn, đó là thứ khiến người ta sẵn sàng theo đến cùng. Danh tiếng Hàn Tín lan nhanh hơn gió. Tên ông được nhắc trong những cuộc bàn luận lớn, từ một kẻ vô danh trở thành trụ cột không thể thiếu. Nhưng khi một người lên quá nhanh, một điều khác cũng đến rất nhanh. Sự thay đổi trong ánh mắt của người đứng đầu. Lưu Bang bắt đầu nhìn Hàn Tín khác đi. Ban đầu là hài lòng, sau đó là dè chừng, và rồi là lo lắng. Không phải vì Hàn Tín sai, mà vì Hàn Tín quá đúng. Có một nghịch lý muôn đời, khi bạn còn yếu, người ta khinh bạn. Khi bạn mạnh vừa đủ, người ta dùng bạn. Khi bạn mạnh hơn cả mong đợi, người ta bắt đầu sợ bạn. Hàn Tín thắng càng nhiều, công lao càng lớn. Và công lao càng lớn thì cái bóng càng dài. Dài đến mức che cả người đứng trên. Hàn Tín không nhận ra ngay điều đó. Ông quen nhìn bản đồ, quen nhìn chiến trường, nhưng lại chưa quen nhìn vào lòng người sau chiến thắng. Chiến tranh ông hiểu rất rõ, nhưng chính trị ông hiểu chưa đủ. Và đó là mầm mống của một bi kịch. Hàn Tín đã lên rất cao, nhưng càng lên cao, gió càng mạnh. Và không phải ai cũng biết cách giữ thăng bằng trên đỉnh. Thiên hạ vẫn còn chiến tranh, nhưng một trận chiến khác đang âm thầm bắt đầu. Trận chiến không có gươm giáo, chỉ có nghi kỵ và quyền lực. Và trong trận chiến ấy, người giỏi đánh trận nhất chưa chắc là người thắng. Phần 8. Công cao hơn chủ. Trong lịch sử không ít người chết vì thua trận, nhưng cũng có những người chết vì thắng quá nhiều. Hàn Tín thuộc về vế sau. Khi chiến công chồng chất, tên Hàn Tín vang lên khắp thiên hạ, không còn là tướng của Lưu Bang, mà là nếu không có Hàn Tín, Hán quân khó lòng đi xa. Câu nói ấy lan đi rất nhanh và cũng rất nguy hiểm. Công lao của Hàn Tín đã vượt khỏi ranh giới an toàn, không phải vì ông đòi hỏi, không phải vì ông tranh quyền, mà vì sự thật đang đứng về phía ông. Hàn Tín thắng ở chiến trường, nhưng lại dần thua ở triều đình. Lưu Bang nghe báo cáo, trận này thắng, trận kia đại thắng, bản đồ mở rộng, kẻ địch lần lượt sụp đổ. Lý trí nói Hàn Tín là trụ cột, nhưng một giọng khác trong lòng thì thầm, nếu không có hắn, liệu thiên hạ này còn cần ta không? Đó là khoảnh khắc quyền lực bắt đầu nghi ngờ công lao. Không ai nói ra, không ai công khai. Nhưng ánh mắt đã khác. Hàn Tín được phong thưởng danh hiệu lớn, quyền lực cao, bề ngoài là vinh quang, nhưng thực chất là bị đẩy lên cao để dễ rơi hơn. Có một quy luật lạnh lùng. Khi công lao của bạn trở thành thứ khiến người khác mất ngủ, thì bạn đã bước vào vùng nguy hiểm. Hàn Tín không tạo phe cánh, không mưu phản, không âm mưu đoạt vị. Ông chỉ làm đúng một việc, tiếp tục thắng. Và chính điều đó lại là sai lầm lớn nhất, bởi vì trong chính trị, thắng không phải lúc nào cũng là tốt. Nhất là khi người hưởng lợi cuối cùng không chắc là người ra quyết định. Lưu Bang bắt đầu giảm quyền của Hàn Tín. Không đột ngột, không công khai, mà từng chút một. Một đạo quân bị tách, một quyền quyết định bị chuyển tay, một danh hiệu bị giữ lại. Hàn Tín cảm nhận được, nhưng ông không phản kháng, không phải vì hèn mà vì ông tin
Công lao của ta đủ lớn, không ai có thể phủ nhận. Đó là niềm tin của một thiên tài quân sự, nhưng lại là sự ngây thơ trong quyền lực. Lưu Bang không cần phủ nhận công lao, không cần Hàn Tín nữa. Khi chiến tranh dần kết thúc, vai trò của tướng lĩnh tự nhiên giảm xuống, còn quyền lực trung ương thì cần sự kiểm soát. Hàn Tín, người quen với chiến trường mở, không quen với chiếc lồng chính trị khép kín. Thiên hạ bắt đầu yên, và khi thiên hạ yên, những người từng lập công lớn lại trở thành vấn đề. Người này có quá nhiều ảnh hưởng. Người kia từng nắm quân đội. Nếu một ngày họ đổi ý thì sao? Những câu hỏi ấy không cần câu trả lời, chỉ cần tồn tại là đủ để sinh ra kết cục. Hàn Tín không hiểu vì sao mình bị nghi kỵ. Ông đã dâng hiến tất cả, đã thắng tất cả những gì được giao. Nhưng ông quên một điều. Trong quyền lực, công lao không phải lá chắn vĩnh viễn. Công càng cao, cái giá phải trả càng đắt. Không phải bằng máu trên chiến trường, mà bằng sự an toàn của chính mình. Hàn Tín bắt đầu bị đẩy ra xa trung tâm, không còn quyết định lớn, không còn binh quyền thực sự. Danh hiệu thì còn, nhưng thực quyền đã rút. Đó là dấu hiệu nhỏ nhất của công cao hơn chủ. Lúc này, nếu Hàn Tín phản kháng sẽ bị coi là phản nghịch. Nếu ông im lặng sẽ bị gạt bỏ từ từ. Một thế cờ mà dù đi thế nào cũng không còn đường thắng. Bi kịch của Hàn Tín không nằm ở chỗ ông sai, mà ở chỗ ông đúng quá lâu, đúng quá nhiều trong một hệ thống không chịu được cái bóng quá lớn. Bài học của phần này: trong đời không phải cứ giỏi là an toàn, giỏi mà không biết lúc nào nên dừng thì chính giỏi đó sẽ trở thành mối họa. Hàn Tín đã leo lên đỉnh rất cao, nhưng ông chưa kịp học cách bước xuống một cách an toàn, và khi người khác bắt đầu nghĩ đến việc giúp ông xuống, bi kịch đã không còn xa nữa. Câu chuyện ấy sẽ đi đến hồi kết ở phần tiếp theo. Phần 9. Kết cục của một công thần. Khi một người đã từng đứng rất cao, thì cú ngã của họ không bao giờ nhẹ. Hàn Tín hiểu điều đó trước cả khi người khác kịp nghĩ đến. Ngày Hán Triều thống nhất thiên hạ gọi tên Lưu Bang. Sử sách ghi công Trương Lương, Tiêu Hà, và không ai có thể phủ nhận, nếu không có Hàn Tín thì sẽ không có Đại Hán. Bá quân nghe lệnh ông như núi chuyển, bách chiến bách thắng. Cục diện chiến tranh nằm trọn tay ông, nhưng cũng từ đó một sự thật rất tàn nhẫn bắt đầu lộ ra. Công lao của Hàn Tín đã vượt quá mức an toàn. Người xưa nói, công cao trấn chủ, chủ nghi thần nguy. Khi một vị vua không còn kiểm soát được công thần của mình, thì niềm tin sẽ biến thành nghi kỵ. Và nghi kỵ khi đã sinh ra thì không cần bằng chứng. Lưu Bang sợ điều gì? Không phải sợ Hàn Tín phản, mà sợ Hàn Tín có thể phản. Chỉ cần một khả năng nhỏ cũng đủ khiến một vị hoàng đế mất ngủ. Hàn Tín không ngu. Ông cảm nhận được tất cả. Chức tước bị cắt dần, quyền binh bị thu hồi, danh xưng Tề Vương bị giáng xuống còn Hoài Âm Hầu. Từ người cầm quân ngoài chiến trường, ông trở thành kẻ đứng bên lề triều chính. Không còn binh quyền, không còn tiếng nói, chỉ còn lại một cái bóng rất lớn và một nỗi lo rất sâu. Điều cay đắng nhất không phải là mất quyền, mà là mất đi lý do để tồn tại. Cả đời Hàn Tín sống vì chiến lược, vì binh pháp. Nhưng khi thiên hạ đã yên, thì người như ông trở nên thừa thãi. Có người khuyên ông rút lui đi, sống an phận, giữ mạng. Nhưng có những người không thể sống nếu bị ép nhỏ lại. Hàn Tín im lặng, ông không phản, cũng không chạy. Không phải vì ông tin triều đình, mà vì ông không còn nơi nào để đi. Và rồi điều đáng sợ nhất cũng đến. Một lời vu cáo, một kế cũ được dựng lại. Lưu Bang đang ở ngoài, Lữ Hậu nắm quyền trong cung. Tiêu Hà, người từng tiến cử Hàn Tín, lại chính là người gọi ông vào. Lần này không phải để trọng dụng, mà để kết thúc. Hàn Tín bị bắt ngay trong cung Trường Lạc. Không binh, không kiếm, không một cơ hội chống đỡ. Người từng thao lược thiên hạ giờ đây không thể tự cứu mình. Trước khi chết, Hàn Tín chỉ nói một câu: ta hối hận không nghe lời Khoái Triệt. Khoái Triệt từng khuyên ông tự lập. Ông không nghe. Không phải vì không dám, mà vì không muốn thiên hạ thêm loạn. Cái chết của Hàn Tín không ồn ào, không chiến trường, không anh hùng, chỉ là một công thần chết trong nghi kỵ. Bi kịch của Hàn Tín không phải vì ông phản bội, mà vì ông quá giỏi. Không phải vì ông tham quyền, mà vì quyền lực tự tìm đến ông. Không phải vì ông không biết lui, mà vì ông không còn đường lui. Lịch sử luôn tàn nhẫn với những người đứng giữa, ở quá cao thì nguy hiểm, ở quá thấp thì bị chôn vùi. Hàn Tín đã đi chọn con đường từ đáy lên đỉnh, nhưng không kịp học cách bước xuống an toàn. Bài học cuối cùng: trong thời loạn, tài năng cứu người; trong thời bình, tài năng phải biết tự cứu mình. Không phải ai cũng chết vì sai, có người chết vì đúng quá lâu.
Nếu bạn đang ở thời điểm bắt đầu được chú ý, hãy nhớ hàn tín. Nếu bạn đang lên rất nhanh, hãy nhớ hàn tín. Vì đôi khi, thứ quyết định một đời người không phải là lúc vươn lên, mà là lúc nên dừng lại. Phần 10. Bài học cuối cùng. Lịch sử không nhớ lâu những giọt máu đã đổ, nhưng lịch sử luôn nhớ những bài học đã trả bằng máu. Hàn Tín đã chết, nhưng câu chuyện của ông thì chưa bao giờ kết thúc. Bởi vì ở mỗi thời đại, người ta vẫn nhìn thấy bóng dáng của Hàn Tín trong rất nhiều con người đang sống. Có người giống Hàn Tín khi còn ở đáy xã hội, tài năng có, ý chí có, nhưng không ai tin, nói ra thì bị cười, làm khác đi thì bị nghi ngờ. Và điều đau nhất là bạn biết mình đúng nhưng không có quyền để chứng minh. Đó là giai đoạn đầu tiên của Hàn Tín và cũng là giai đoạn mà rất nhiều người giỏi đã bỏ cuộc. Rồi có người giống Hàn Tín ở giai đoạn thứ hai bị sỉ nhục, bị coi thường, bị ép cúi đầu, nhưng họ chọn nhẫn, không phải vì yếu, mà vì họ hiểu nếu chết sớm thì sẽ chẳng kịp làm gì cả. Nhẫn nhục không phải là hèn. Hèn là khi bạn biết mình có thể đi xa, nhưng lại dừng lại chỉ vì một lời chê cười. Rồi có người giống Hàn Tín ở giai đoạn huy hoàng nhất, khi đã có vị trí, có quyền lực, có ảnh hưởng, từ kẻ bị coi thường trở thành người không thể thay thế. Nhưng cũng chính lúc đó nguy hiểm bắt đầu. Bài học lớn nhất của Hàn Tín không nằm ở lúc ông chịu nhục, mà nằm ở lúc ông đứng trên đỉnh cao. Bởi vì lên cao nhờ tài năng, nhưng sống lâu trên cao là nhờ sự tỉnh táo. Hàn Tín giỏi dùng binh, nhưng không giỏi dùng lòng người. Ông hiểu chiến trường, nhưng đánh giá thấp chính trị. Ông biết tiến, nhưng không biết lui đúng lúc. Người xưa nói, thỏ khôn chết, chó săn bị nấu. Khi thiên hạ còn loạn, bạn là anh hùng. Khi thiên hạ đã yên, bạn trở thành mối lo. Đó không phải lỗi của bạn. Nhưng nếu không nhận ra điều đó, thì cái giá phải trả sẽ là cả cuộc đời. Bài học thứ nhất, tài năng giúp bạn được dùng, nhưng khi nào bị bỏ là do lòng người quyết định. Bài học thứ hai, đừng bao giờ để công lao của mình trở thành áp lực cho người bên trên. Người khôn không chỉ biết làm giỏi, họ biết làm giỏi vừa đủ. Bài học thứ ba, biết tiến là bản lĩnh, nhưng biết rút mới là trí tuệ. Rút không phải vì sợ, mà vì hiểu quy luật. Bài học thứ tư, cũng là bài học cuối cùng. Đời không giết người kém, đời cũng không giết người ngu. Đời giết những người quá giỏi, nhưng quên học cách tự bảo vệ mình sau khi đã thành công. Nếu bạn đang ở đáy, hãy nhớ Hàn Tín để đừng bỏ cuộc. Nếu bạn đang đi lên, hãy nhớ Hàn Tín để đừng kiêu ngạo. Nếu bạn đang ở đỉnh cao, hãy nhớ Hàn Tín để biết lúc nên lùi lại một bước. Bởi vì có những trận chiến thắng rồi vẫn chưa xong, và có những chiến thắng nếu không biết dừng sẽ trở thành bản án. Hàn Tín đã sống trọn một đời cực đoan, từ đáy lên đỉnh, từ vô danh đến thiên hạ khiếp sợ, và từ công thần đến kẻ không được phép tồn tại. Câu chuyện khép lại ở đây, nhưng bài học thì xin để lại cho người đang nghe. Trong thế giới này, không phải ai đi xa nhất cũng là người sống lâu nhất. Người đi được đường dài là người biết mình đang đứng ở đâu và nên dừng ở đâu. Cảm ơn bạn đã lắng nghe bài học cổ nhân số 12 của kênh Một Góc Tư Duy. Chúc bạn có một đêm thật bình an hạnh phúc. Hẹn gặp lại bạn trong những câu chuyện tiếp theo.